Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu trailer tập 234 Đấu La Đại Lục là hình ảnh Đường Tam và Bỉ Bỉ Đông đang cùng nhau giao chiến. Tuy vừa mới phóng thích ra vài chiêu, nhưng hắn có thể cảm nhận được mọi mặt thực lực của nàng đều đã suy giảm. Ở phía đối diện, Bỉ Bỉ Đông thậm chí cũng không có thấy rõ được đối thủ, tinh thần lực của nàng bị thương nghiêm trọng, còn lâu mới có thể khôi phục, nên không thể giống như lúc trước dùng tinh thần lực dò xét để nắm trong tay toàn cục. Lúc này, Hải Thần Tam Xoa Kích trên tay phải Đường Tam đã vẽ lên một đạo kim quang hình quạt, chém thẳng tới Bỉ Bỉ Đông. Lưỡi tam xoa kích khổng lồ trong tay tắc này giống như một mảng thủy tinh hình tròn, trong suốt, gần như chỉ là ánh sáng chợt lóe lên đã đến đỉnh đầu của nàng. Bỉ Bỉ Đông đương nhiên sẽ không khoanh tay chịu thua, bất luận thế nào đi chăng nữa, nàng cũng là phong hào đấu la đỉnh cấp. Dấu ấn mạng nhện trên trán nàng chợt lóe sáng, ngay trong khi thân thể mạnh mẽ thối lui, tử vong lĩnh vực đã mở ra để bao phủ lấy Đường Tam. Đường Tam tự nhiên sẽ không để nàng dễ dàng thực hiện được ý định của mình. Trước tiên, mở ra Lam Ngân lĩnh vực, muốn bằng vào lực lượng lĩnh vực đối chọi thẳng với Bỉ Bỉ Đông. Một khi hai lĩnh vực va chạm, chỉ có song phương mới có thể chân chính cảm thụ được. Mặc dù đây không phải là va chạm của năng lượng tinh thần, mà là va chạm về mặt võ hồn, đồng dạng cũng ảnh hưởng đến một bộ phận tinh thần lực. Hải Thần Tam Xoa Kích trong tay Đường Tam còn chưa chạm tới thân thể Bỉ Bỉ Đông thì lĩnh vực đã va chạm vào nhau. Thân thể Đường Tam thoáng đình trệ một chút, còn Bỉ Bỉ Đông lại kêu lên một tiếng đau đớn, mày nhíu một cách thống khổ. Toàn bộ thân trên thoáng ngửa ra sau, hơi rung một chút đã phóng ra đệ bác hồn kỹ võ hồn chân thân dưới trạng thái tử vong chu hoàng. Bản thể cùng phân thân đồng thời hướng hai bên chợt lóe, vừa né tránh Hải Thần Tam Xoa Kích trong tay Đường Tam, vừa tiến tới nương theo đệ bác hồn kỹ võ hồn chân thân vừa mới phóng thích, đem chu mâu bén nhọn đâm thẳng vào người Đường Tam. Đường Tam chưa bao giờ xem thường ai, cho dù là địch nhân vẫn còn bị thương chưa khôi phục cũng vậy. Một khi địch nhân chưa chính thức ngã xuống, chiến đấu sẽ không thể chấm dứt. Vô số Lam Ngân Hoàng giống như hoa tươi nở rộ từ dưới chân Đường Tam đột ngột hiện ra, trong nháy mắt lan tràn đến trước mặt Bỉ Bỉ Đông. Hơn 100 nhánh Lam Ngân Hoàng giống như một cái lưới lớn trùm về hướng nàng. Lam Ngân lĩnh vực của Đường Tam cùng với tử vong lĩnh vực của Bỉ Bỉ Đông va chạm triệt tiêu nhau, không ai có thể dùng lĩnh vực của mình để ngăn cản đối thủ. Chỉ từ điểm này có thể nhìn ra Bỉ Bỉ Đông lúc này đang suy yếu đến mức độ nào. Nếu không, một khi va chạm lĩnh vực, Đường Tam tuyệt đối không phải là đối thủ của nàng. Ở phía bên kia, trong khi các trưởng lão song phương đang đối đầu với nhau, thì Đám Ngũ Quái cũng đang tìm cách thoát khỏi vòng vây sương mù của Hồ Liệt Na. Năng lực tăng phúc của Chữ Vinh Vinh toàn bộ phát ra, Đốm Mộc Bạch, Áo Tư Tạp, Mác Hồng Tuấn, Chu Trúc Thanh dưới sự tăng phúc của nàng, tinh thần lực hết sức tập trung, chỉ cần sơ sẩy một chút sẽ bị làn sương mù kia mê hoặc. Hồ Liệt Na không hề lùi bước, nàng lúc này đang trong tình thế tiên thoái lưỡng nan, vốn đã khủng hoảng, binh lính của Vũ Hồn Đế Quốc ở trong sắc thần lĩnh vực càng thêm khủng hoảng. Đại quân của Thiên Đấu Đế Quốc, tinh thần vốn đã rất cao, lại càng thêm cường thịnh. Ở trong sắc thần lĩnh vực, bọn họ thậm chí đã quên sinh tử và thống khổ. Đối diện nàng, đám tiểu quái vật nhận ra cứ tiếp tục không phải là cách tốt, tinh thần lực tiêu hao quá nhiều. Chính vì vậy, cả đám quyết định dồn hết hồn lực vào một mục tiêu duy nhất. Lấy đời lão đại làm trung tâm, tất cả tập trung tinh thần lực, dồn toàn bộ thực lực vào cơ thể hắn. Lúc này, thực lực của Đốm Mộc Bạch tuyệt nhiên đã đạt đến cấp bậc phong hào đấu la. Cũng trong lúc này, ở chính giữa trung tâm trận hình, quang ảnh chợt lóe lên, màu tím trên người Bỉ Bỉ Đông trong nháy mắt biến thành màu xanh biếc. Đây chính là tuyệt kỹ võ hồn chân thân dưới trạng thái thay đổi võ hồn của nàng. Hai cái chu mâu ở trên cùng nhất thời biến thành lưỡi hái sắc bén. Bản thể cùng phân thân đang đồng thời làm ra hai hành động khác nhau, trong nháy mắt tiến sát lại một chỗ, ánh sáng lan khắp cơ thể, một tầng quang mang màu xanh biếc hiện ra trước mặt. Đó không phải là tấm chắn giống như hồn kỹ phòng ngự, mà là đệ nhị võ hồn, Phệ Hồn Chu Hoàng của Bỉ Bỉ Đông. Đồng thời, Phỉ Thúy Liêm Đao chém với tốc độ cực nhanh, nhìn không khác gì ảo ảnh. Phệ Hồn Chu Hoàng không hổ là đệ nhị võ hồn của Bỉ Bỉ Đông, Phỉ Thúy Liêm Đao kia đã từng suýt nữa lấy đi sinh mệnh của Đường Tam. Ánh sáng phỉ thúy đi qua nơi nào, mặc dù Lam Ngân Hoàng không thể bị một kích mà gãy nát, nhưng toàn bộ đều bị đánh bật ra, đồng thời trên thân đều lưu lại những dấu vết thật sâu. Sau khi tiến vào gần địa phận Sa Lăng Quan, Đường Tam cũng nhận ra khắp chung quanh tường thành đều là cơ quan trận pháp đã được lắp đặt sẵn. Bỉ Bỉ Đông lúc này chính là muốn liều mạng dụ hắn vào trung tâm để phát động ra các cơ quan này. Liệu rằng Đường Tam sẽ xử lý như thế nào trong hoàn cảnh này? Cùng theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.